Tập 3 của Dragon Ball Daima đưa khán giả vào một hành trình đầy cuốn hút khi Goku và nhóm bạn chuẩn bị khám phá những bí ẩn của ma giới. Chuyến bay thần kỳ do ma lực điều khiển lướt đi với tốc độ không tưởng, chỉ trong nháy mắt đã bỏ lại trái đất phía sau. Điều này khiến Goku với bản tính hồn nhiên của mình không khỏi trầm trồ kinh ngạc. Hóa ra con tàu không phải là biến mất mà đã bay thẳng vào không gian để lộ tốc độ vô cùng nhanh. Sức mạnh ma thuật từ những chiếc máy bay của ma giới đã giúp chúng lao đi như ánh chớp, nhanh và mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Đích đến của họ là Warp Sama, một điểm chuyển tiếp quan trọng giữa đại ma giới và các thế giới bên ngoài. Chỉ có thông qua Warp Sama họ mới có thể đặt chân vào vùng đất bí ẩn của đại ma giới. Khi Glorio giới thiệu về Warp Sama, trạm trung chuyển duy nhất kết nối thế giới bên ngoài với đại ma giới, câu chuyện dần thêm phần hấp dẫn. Warp Sama không chỉ là một trạm dừng chân đơn thuần mà là một nhân vật bí ẩn và quan trọng, nơi bắt buộc phải đi qua để đến được thế giới sâu thẳm của ma giới. Và hành tinh Patapi tọa lạc trong hệ sao băng Rakha chính là điểm gần nhất từ trái đất mà nhóm có thể gặp. Thông tin này gợi mở về những cuộc phiêu lưu kế tiếp mà nhóm phải đối mặt. Đáng chú ý, Glorio hé lộ rằng mình được chính ma vương của ma giới thứ ba giao nhiệm vụ đi đón Goku nhằm cùng nhau đánh bại một đối thủ đáng gờm, đó là vua Goma. Vị vua với thân hình nhỏ bé này được biết đến với sự xảo quyệt và sức mạnh ma lực đáng kinh ngạc. Tuy vậy, Glorio tin tưởng vào khả năng của Goku, người từng chiến thắng Majin Buu, và hy vọng rằng anh có thể hạ gục được vua Goma. Chi tiết này không chỉ tăng thêm phần kịch tính mà còn tạo ra động lực lớn cho Goku, người đang muốn nhanh chóng cứu Dende và quay lại hình dạng ban đầu. Và rồi, nhóm của Kaioshin có một điểm dừng chân đầy thú vị tại hành tinh Batapi, nơi họ cẩn thận định vị và truyền thông tin cho Kibito để sẵn sàng tiến vào ma giới. Chính tại đây họ đối mặt với Warp Sama, một nhân vật khổng lồ nhưng lại có ngoại hình tựa như cá vàng. Ông ta không hề hiền lành hay dễ tính như vẻ bề ngoài. Goku với bản tính hồn nhiên đã khiến không khí trở nên căng thẳng khi gọi Warp Sama là ông cá vàng. Kaioshin thì nhanh chóng cảnh báo Goku vì ai cũng biết ông ta là một sinh vật nhạy cảm, đặc biệt là về ngoại hình. Chỉ cần một từ cá vàng là có thể làm cho cọc dịch chuyển này nổi cáu và từ chối giúp đỡ. Goku tuy nhận được một lời cảnh báo nhưng vẫn không nhịn được những lời trêu đùa gọi Warp Sama là cá vàng mắt lồi, một pha xử lý nguy hiểm và hài hước, thể hiện rõ sự hồn nhiên đến táo bạo của cậu. Tình huống dở khóc dở cười này không chỉ là thử thách mà còn cho thấy sự khó đoán của các sinh vật trong thế giới ma giới. Việc họ thành công vượt qua Warp Sama hay không sẽ mở ra những tình tiết gay cấn tiếp theo, đầy thú vị trong hành trình kỳ bí của nhóm Kaioshin. Tình hình trở nên căng thẳng khi nhóm đối diện với Warp Sama và bị yêu cầu khai báo thân phận. Glorio nhanh chóng lên tiếng nhắc lại rằng anh vừa mới rời khỏi đây trước đó, nhưng lại bị chất vấn về sự xuất hiện của hai người mới. Khi nhận thấy đôi tay nhọn của họ, Warp Sama yên tâm rằng đó là người của ma giới, nhưng vẫn không quên yêu cầu mật khẩu. Điều này khiến nhóm hơi bất ngờ vì trước đây chưa từng có quy định như vậy. Tuy nhiên, khi Glorio cung cấp đúng mật khẩu là 8821, Warp Sama mới chấp nhận cho phép họ tiếp tục hành trình trong không gian vắng vẻ của nơi trung gian ma giới. Sự căng thẳng càng leo thang khi nhóm nhận ra họ quên báo mật khẩu này cho Kibito và nhóm đi sau. Lúc này Kaioshin tỏ ra vô cùng lo lắng nhưng không kịp nữa rồi. Bỗng nhiên mọi thứ trở nên kỳ lạ khiến anh thấy choáng váng, thậm chí còn muốn nôn ra những thứ vừa ăn, khiến cả nhóm được một phen buồn cười nhưng cũng không kém phần lo lắng. Lúc này thì mọi người đang cố gắng trấn an nhau. Khi tiến đến gần ma giới, họ vẫn đang ở trạm trung chuyển để có thể đi vào ma giới, thì Glorio giải thích về sự phân chia tại ma giới thành 3 khu vực khác nhau. Cửa số 1 chỉ dành riêng cho những người của hoàng tộc ma giới thứ nhất, nhưng nhóm của Goku sẽ phải đi qua cửa ma giới số 3, nơi xa nhất so với lãnh địa của Goma. Kaioshin thì rất là thất vọng vì ít nhất nhóm cũng nên được vào qua cửa số 2, nhưng Glorio nói rằng anh ta không có quyền hạn và chỉ có thể đi vào từ ma giới thứ 3. Trong lúc căng thẳng này, họ phát hiện một sinh vật nhỏ đang bay ra để đón tiếp. Tình hình lại thêm rối rắm khi cơn choáng liên tục hành hạ Kaioshin, Goku. Và trong không gian huyền bí của ma giới thứ 3, khung cảnh hiện ra đầy kỳ bí, chuẩn bị mở ra những cái tình tiết hấp dẫn tiếp theo. Nhóm của Goku tiếp tục hành trình qua một hang động khổng lồ khi vừa mới đến ma giới thứ 3. Và đây được giới thiệu là đường hầm ma giới, một con đường kết nối các khu vực của ma giới. Lối đi này dẫn sâu hơn
dẫn xuống sâu hơn đến ma giới thứ hai và cuối cùng là ma giới thứ nhất. Kaioshin kể lại rằng ngày trước việc di chuyển giữa các ma giới từng rất tự do, nhưng từ khi anh có ý thức thì một lá chắn ánh sáng khổng lồ đã được tạo ra để phong tỏa nơi đây, chặn đường lối đi này và tạo ra rào cản nghiêm ngặt giữa các khu vực. Điều này làm Goku có chút băn khoăn về cách di chuyển, nhưng Goryeo tiếp tục giải thích rằng Warp Sama đã trở thành phương thức chính để qua lại giữa các ma giới, một cổng dịch chuyển siêu việt nhưng lại giới hạn, chỉ dành cho cư dân của ma giới thứ nhất và một số ít từ ma giới thứ hai. Với chút ngạc nhiên, Goku thắc mắc lý do vì sao thì Goryeo, một người từ ma giới thứ ba, lại được phép dùng cổng dịch chuyển. Thế là anh ta giải thích rằng hiện tại do anh làm việc tại ma giới thứ nhất, nơi công việc của anh phức tạp và nhiều không kể xiết, nên anh mới có thể sử dụng cổng dịch chuyển để qua lại. Tập phim mở ra một bức tranh đầy bí ẩn và chi tiết về hệ thống phân cấp trong ma giới. Cùng với những luật lệ khắc nghiệt mà nhân vật phải tuân thủ, với sẽ còn nhiều thử thách thú vị chờ đợi họ ở phía trước. Nhóm của Goku đặt chân đến ma giới thứ ba thì bất ngờ nhìn thấy một bóng dáng quen thuộc, đó là Dabura, vị vua tiền nhiệm của ma giới. Dù trước đây từng là một biểu tượng uy quyền, nhưng giờ đây Dabura chỉ còn một chút vẻ oai phong. Cảnh này thì cũng không kém phần lạ lẫm, khi ma giới thứ ba có bầu trời màu sắc khác hẳn trái đất, tạo ra một không gian bí ẩn nhưng lại cảm giác quen thuộc hơn là ghê rợn. Ma giới thứ ba thì không hoàn toàn khác xa trái đất như Goku từng hình dung, nhưng Kaioshin đã nhanh chóng nhắc nhở rằng hệ sinh thái nơi đây thì là khác biệt hoàn toàn. Địa hình trôi nổi của lục địa ma giới cùng với các loài động thực vật kỳ lạ sẽ khiến Goku choáng ngợp. Không gian ma giới thứ ba này mở ra một thế giới đầy những điều bí ẩn, bất ngờ đang chờ đón nhóm Goku khám phá, báo hiệu cho một hành trình đầy thách thức phía trước. Goku lúc này luôn nóng trải nghiệm không khí bên ngoài và Goryeo không ngần ngại cho phép anh xuống tàu. Ngay khi đặt chân lên mặt đất của ma giới thứ ba, Goku nhận ra rằng bầu không khí nơi đây có chút kỳ lạ, với một mùi hương hôi thoang thoảng và cảm giác ngột ngạt. Không khí nặng nề khiến việc di chuyển trở nên khó khăn, nhưng Goryeo nhanh chóng giải thích rằng đây là đặc trưng khí hậu ở đây và nó hoàn toàn vô hại cho cơ thể. Trong khi khám phá, Goryeo phát hiện Kaioshin là người thuộc tộc Green, một thông tin bất ngờ vì trước đây người Green chủ yếu sinh sống ở ma giới thứ hai. Sự hiện diện của một Green dịch thiệp tại ma giới thứ ba không chỉ tạo ra sự tương phản thú vị mà còn mở ra những cơ hội để khám phá sâu hơn về những văn hóa và thói quen khác nhau trong cái vương quốc kỳ bí này. Tập phim thì dần hé lộ những bất ngờ đang chờ đợi Goku và nhóm của anh trong hành trình của họ. Goryeo thì có cảnh báo giữa không gian u ám của ma giới với lời nhắc nhở rằng một bước chân sai lầm có thể đưa họ xuống biển đen đầy chết chóc. Trong cái không khí ngột ngạt, nhóm nhân vật của chúng ta bắt đầu đi đến thành phố với sự chậm chạp rõ rệt, nhấn mạnh rằng không khí ở đây nặng nề hơn nhiều so với những gì họ từng biết. Khi tiến gần, hình ảnh hiện lên với lũ trộm, những kẻ mà họ không hề muốn gặp. Sự châm chọc của Goryeo về bọn cặn bã tạo thêm sắc thái hài hước trong một bối cảnh căng thẳng. Không dừng lại lâu, họ lại hướng về thành phố sau khi xử lý xong bọn cướp. Nơi điểm dừng chân tiếp theo, họ dự định nghỉ ngơi tại một khách sạn trước khi tiếp tục cuộc gặp gỡ với vua Kadan, một vị vua cử Goryeo vào nhiệm vụ bí mật. Sự chờ đợi và kỳ vọng về cuộc gặp gỡ này hứa hẹn những điều bất ngờ trong phần tiếp theo của cuộc hành trình. Khi nhóm nhân vật đang bay, họ nhận ra rằng tốc độ hiện tại đang rất chậm một cách bất thường. Giải thích cho sự chậm trễ này, Goryeo nhấn mạnh rằng nếu họ bay nhanh hơn, lực cản có thể làm hỏng chiếc máy bay. Khung cảnh xung quanh họ hiện lên với một ngọn núi lửa kỳ lạ lơ lửng trên không trung, khiến không gian thêm phần huyền bí và lạ lùng. Khí phun ra từ núi lửa không chỉ tạo ra vẻ đẹp thiên nhiên mà còn khiến bầu không khí trở nên ngột ngạt và nặng nề hơn bao giờ hết. Những câu chuyện về vùng đất này dần dần hiện ra, với những ngọn núi lửa phun trào khắp nơi, tạo nên những khung cảnh vừa kỳ diệu vừa nguy hiểm. Trong lúc căng thẳng, một câu đùa hóa mình về việc đánh hơi khiến không khí bớt căng thẳng, nhưng cũng không thể không chú ý đến nồng độ khí cao đang bao trùm quanh họ. Khi chiếc máy bay tiến gần đến ngọn núi lửa, một đợt phun trào mạnh thổi qua làm họ giật mình, phản ánh sức mạnh của thiên nhiên nơi đây thật sự nguy hiểm. Khi màn đêm buông xuống, nhóm nhân vật chính quyết định nghỉ ngơi tại một khách sạn gần đó. Họ nhanh chóng bị thu hút bởi sự nghiêm túc của vị chủ khách sạn. Ông ta nói rằng có hai anh ở chung phòng không? Do khách sạn đã hết chỗ nên Goku và Kaioshin sẽ ở chung một phòng, còn Goryeo sẽ ở một phòng. Sau khi bàn bạc thì
Tên chủ nhà trọ nói rằng giá phòng là 30.000 Dokuro. Ông nói mức giá này khiến nhóm ngỡ ngàng và tự hỏi. Họ đang tự hỏi liệu mình có phải đang bị chặt chém không. Dù vậy, chủ khách sạn thẳng thừng cho biết xung quanh sẽ không có một cái khách sạn nào khác cả. Cuối cùng họ phải đồng ý ở lại với mức giá 5.000 Dokuro mà Guerrero Rio đã thương lượng được với ông chủ phòng ở trên lầu. Sau khi thông báo xong thì họ đang có một ý định khác, chứ chưa hề muốn lên phòng hành luôn. Mở ra một chương mới. Tình tiết đang dần dần mở ra một chương mới cho cuộc hành trình trong ma giới thứ ba, nơi Dokuro trở thành đơn vị tiền tệ quen thuộc. Do Goku đi trong lúc chưa ăn no nên bây giờ anh lại đói. Và anh hỏi Glorio rằng chúng ta có thể đi ăn bây giờ hay không. Vì bên ngoài có một quán bar đối diện nên họ đã vào đó gọi chút thức ăn. Goku thì ăn hamburger, còn Glorio và Kaioshin thì chỉ uống một chút nước. Sau khi thưởng thức ẩm thực ở đây, Goku nói rằng hamburger của ma giới ngon đến mức bất ngờ, khiến họ quên đi mọi thứ. Khi Goku hỏi về nguồn gốc thịt ở đây thì Glorio nói rằng nó lạ lẫm lắm, nhưng tốt nhất là không nên hỏi về nguồn gốc. Trong lúc thưởng thức bữa ăn, một nhân vật trẻ tuổi với đôi tai tròn xuất hiện. Mọi người xung quanh nhận thấy rằng Goku không phải người ở ma giới, nên đã đến và có một giọng nói gắt gỏng. Tình hình trở nên căng thẳng khi sự xung đột bắt đầu nảy sinh chỉ vì đôi tai của Goku. Bọn chúng nói cút đi, không nghe thấy à? Lời đáp không hề chút nể nang, cảm giác khó chịu và trầm trọng vẫn hiện hữu khi không khí trở nên nặng nề. Để kết thúc được cuộc xung đột này, Glorio đã phải dùng đến những chiêu thức và sức mạnh của mình để xử lý đám người xung quanh. Goku thì cũng không hề kém cạnh khi cậu ta cũng bắt đầu quen với việc giữ thăng bằng cơ thể và cảm nhận khoảng cách khi tấn công. Sau khi xử lý xong đám người xung quanh, họ lại tiếp tục thưởng thức món ăn và những cái hamburger còn lại. Dù lúc này thì vẫn chưa no bụng hẳn, nhưng họ cũng quyết định rằng nên đi nghỉ ngơi. Vậy là một đêm dài đã qua. Khi sáng ra, Goku thì vẫn say giấc, còn Kaioshin thì đã thức dậy và sửa soạn mọi thứ. Glorio lúc này đến gọi hai người dậy. Khi ra chỗ đỗ của cái máy bay, mọi người thấy nó biến mất. Nhưng chỗ đỗ máy bay thì lại thấy một chiếc rìu và một tờ giấy. Và có vẻ như là việc xung đột giữa tối hôm qua khiến họ gặp tình trạng này. Đó có thể là việc bọn côn đồ tối hôm qua đã lấy mất chiếc máy bay của Glorio. Đến đây thì tập 3 của Dragon Ball đã kết thúc với những khung cảnh ma giới kỳ bí và nguy hiểm, kèm những đường hầm giữa 3 tầng khác nhau, gợi lên cho chúng ta nhiều thông tin thú vị. Goku sau khi đến ma giới thì cũng dần quen thuộc hơn với những cái cơ thể tí hon và không khí ở đây. Tuy nhiên đến cuối tập thì họ lại gặp một số những cái bất ngờ và khó khăn khi không còn máy bay để có thể di chuyển. Liệu trong tập sau họ có thể tìm được phương tiện đi lại hay là vẫn sẽ phải quốc bộ để tiếp tục cuộc hành trình. Hiện hôm nay là thứ 6 và tối hôm nay chúng ta sẽ lại có tập 4 của Dragon Ball Daima. Không biết nội dung tập 4 sẽ có thú vị hơn hay là sẽ có sự xuất hiện của nhóm Kibito sau khi sửa xong tàu của Kaioshin hay không. Hãy cùng mình đón xem vào buổi tối ngày hôm nay nhé.